Trong cuộc đời của Ly đó, có cái biến cố nào làm cho nó thay đổi không? Đêm đó em đi chơi với bạn em, xe đạp cùi mà chế đi chơi với bạn, dọn được con gái phái lắm. Thì Em mặc đồ con gái luôn? Dạ, lúc đó là lộ rồi. Thì đi chơi thì bị bạn bỏ về trước, rồi em mới đi về mình. Thì em bị 4 thằng nó xin rượu, nó kè xe đạp em á, rồi nó làm chuyện bậy với em á. Bốn thằng nó đè ra mà nó kêu mình làm như những gì mà nó muốn á. Em không chịu thì nó đục mình, mà sức con trai mà có rượu nữa, đánh đau lắm. Rồi bắt đầu bà già bà la lên, nó công an tới, công an xã tới. Thì nó mới chạy. Năm đó là em bao nhiêu tuổi Ly? Năm đó là em 20 tuổi. 20 tuổi. Mới có 20 tuổi thôi mà cái đó khủng khiếp lắm. Cái em đi về cảm giác là xấu hổ. Em nằm em suy nghĩ 2 giờ đêm, mình cảm giác không có cái gì nữa. Cái đầu em mới đập cái ly, em gạch cái tay em. Em tự tử hả? Dạ em tự tử. Mà thấy cảm giác mà đau quá, máu chảy hoài mà nó không ngưng. Em nhớ là cái chai Comfort của em mới uống bắt đầu nó khó chịu. Từ cái gì em phát hiện thì kiếm bắt đầu la làng lên. Thì lúc mà em hôn mê mơ màng thì ngoài em xíu lên xíu xuống, kêu mọi người cứu em vậy đó. Cho đến khi em tỉnh là đưa em vô bệnh viện. Dạ. Em ngồi vậy thì em mới hoạt động lại, em mới suy nghĩ chín chắn lại. Mình ngu quá. Sau đấy em bỏ lên Sài Gòn hay là em vẫn ở dưới quê? Bắt đầu em được một chị trên Facebook tìm kiếm để mà xin đi hội chợ lô tô. Thì ngoài em cũng khóc nhiều, ngoài em nói nó gì gỡ gắm người ta. Rồi em cũng nghĩ đi lô tô mình vui, tại vì với ánh đèn lô tô là mình bước chân lên ánh đèn đó, mình bận được bộ đồ con gái, mình được thể hiện cái gì mình cần thể hiện, mình thích là được. Dạ. Nhưng mà ngược lại vô đoàn lô tô nó khác với cái gì mình suy nghĩ. Chị em mình nghĩ cùng màu áo nhưng lúc đó không thương nhau, hại nhau không. Hại nhau là cụ thể là như nào? Ví dụ như là mình thích cái người đó mà người đó thích mình, mà chị đó thích người đó, đi về là bị bắn. Là chị đã đánh em mày luôn? Không có được lại gần thằng đó. Hay là tối bán mệt mày đi mua không, mày đi mua nước tao uống không, mà giờ không đi là bị đánh. Còn chịch một chút là đồ đạc cái này bị xé, không phải là bị mắng. Sao chị em mà không thương nhau nha? Thì em kiếm được số tiền em đi về với ngoại. Rồi lúc đó đi về cũng nhiều lần rồi dì nói cái thứ của mày là BD con tao mà giống như mày ha, tao bẻ cổ nó đó. Quỷ ma đuổi ra khỏi nhà hoài à. Sao ngộ quá ha. Em không hiểu tại sao mà người trong gia đình lại như thế. Mọi người trong gia đình sao đối xử với dù gì nữa cũng là con ruột, cháu ruột. Có cái lần mà ngoại em buồn nhất, ngoại em cũng khóc với em đó. Ngoại em cũng chịu, nhìn chị áp lực quá cho nên ngoại em mới đuổi em thôi. Tại vì ngoại có nhiều, ngoại tiền người này kia cho, ngoại giấu cho em, sắm cho em cái này, sắm cho em cái kia, lâu lâu sắm. Nhưng mà trước mặt người ta thì ngoại không dám. Là con không nghĩ mình là được yêu, mình chỉ sống đúng mình. Cái từ cái mình được người này người kia để ý, cái mình thấy mình vui, cái mình yêu đời, mình bắt đầu tiếp tục cái con đường mình. Câu chuyện tình yêu nào trong cuộc đời của Ly làm cho em nhớ? Mà một ngày đó em đi chơi với bạn thì cũng dưới quê, mà mình không biết nhậu mà bắt chước nhậu. Cái thì anh đó anh không có thích BD, anh ngồi anh cũng liếc mấy qua mấy lần ngồi chung với nhau, cái vô tình thì quen. Anh nhìn em cái anh cũng thích sao em cũng biết, cái bắt đầu có tình cảm lúc đó. Bắt đầu nhưng anh đó là lúc trước không thích người ta bảo là ghét của nào trời trao của đó là thật sự. Vậy hả? Dạ. Rồi sau đó em với anh đó có quen với nhau không? Dạ, bắt đầu hai đứa tìm hiểu, rồi đầu giấu mẹ ảnh, quen một thời gian, tới nào gia đình biết được thì cấm cản làm nghiêm khắc. Anh em đánh đập cái anh đó hả? Hai anh em đánh nhau. Thì biết giao dưới quê mà phóng hơn là phim kiếm hiệp, quánh lắm, công an tới kiếm luôn. Hai đứa phải băng đường đồng bỏ về xa lắm mà chạy lắm. Lúc đó hai đứa định uống thuốc sâu tự giận mà. Thì là chắc là lúc đó cái anh đó thương em rồi đó. Anh chắc anh thương rồi, anh rủ uống thuốc sâu. Ngồi ngoài đám gom dưới quê thường có đám gom như Trầm Mã, định uống sau cái đầu em không chịu. Tới em nói là sao? Không chịu. Em nói bây giờ cái gì cũng phải có mối gỡ, mình chết là mình ngu. Tại mình từng tự giận rồi. Rồi là hai người trốn đi luôn á hả? Dạ, trốn về ngoại, năn nỉ ngoại. Thì lúc đó ngoại cũng khổ, đâu có tiền. Rồi bạn trai em ở chung với ngoại luôn? Dạ, ở chung, mình đi làm hồ mà lúc đó chưa xin được việc làm mà ngoại phải nuôi, rồi bị áp lực, ngoại phải đuổi hai đứa đi. Rồi đuổi hai đứa đi đâu?
Hai đứa đi xin dưới đít sàn này kia ở. Phải đi Trời xin gì khổ vậy trời. Quá khổ chị ơi. Rồi cái cuộc sống của hai người ở dưới cái sàn. Ở dưới sàn là ở dưới sao? Ở dưới sàn là cái nhà sàn nhà người ta, nhà cao cao dưới có sàn gì nè, dàn đất gì nè. Xin ở dưới đít sàn của người chú của ảnh mà ngay mương thúi. Chị ơi nó thúi dữ lắm mà mũi con nào con thấy nó bự lắm. Khổ như vậy trời. Sạc chị biết rồi, ngay cái đường mương thúi đi theo nè mà em nằm kế bên mà đâu phải nằm mà đất nó bằng phẳng vậy đâu chị. Đất mà dạng nó ô lên cục nằm đau lắm, chịu không nổi thì nằm tại vì thương nhau thì ôm nhau sống vậy. Ăn cơm mà khóc, ăn cơm khóc. Không có chỗ nào để mà ở, không có xin ai bà con đâu gì hết hả em? Không ai cho ở. Em còn nhớ cái lúc này mấy anh của ảnh sáng sớm súc miệng đánh răng xong mới cố tình hắt cái nước đó ngay cái vũng nước thúi đó, ngay cái mương thúi văng vô cái mùng mà mình đang ngủ đó mà hật lên một cái, trời ơi. Mà thì ảnh cũng la lên, anh em đánh lộn bị đuổi đi tiếp tục. Của năm đấy thì em bao nhiêu tuổi và người yêu em bao nhiêu tuổi? Em đó em 21 tuổi, người yêu em 18 tuổi. Rồi mới đùm bọc với nhau đi xin việc làm. Hai đứa đi làm hồ. Có khi hai đứa không có tiền, hai đứa phải đi bắt ốc hái rau ngoài cồn á. Rồi có lần kỷ niệm là lúc đó thèm con tôm, thấy người ta có tôm ăn không có tiền mua. Mà không biết anh Lặng sao cũng trong sọ dừa có con tôm đi về ăn ngon quá trời. Tôm mình ăn, còn ốc mà ngon mình phải đi lên năn nỉ ngoài, hỏi ngoài đi bán đi 40-50 ngàn. Rồi bây giờ em, cuộc sống em như thế nào? Em còn với cái anh kia sống với nhau không? Dạ hai đứa chia tay rồi. Tại sao chia tay? Một phần là thương nhau nhiều quá mà gia đình cứ cấm cản hoài, mà hai đứa cứ bông hoài. Mà mình thì dọn con gái mà đi làm hồ mà cực khổ quá, cực khổ chịu không được. Làm đủ thứ nghề, làm cái này có ngoại chu tiền bao nhiêu thì cũng chịu làm ăn lắm, mà thất bại không à. Từ khi lúc chia tay tới giờ là được bao nhiêu lâu rồi? 3 năm mấy rồi. 3 năm mấy rồi. Rồi hai người quen nhau được bao lâu em? Hai đứa quen nhau cũng gần 6 năm. Rồi lúc đấy em có ý định chuyển giới chưa em hả? Lúc đó là chưa có khả năng. Bồng bềnh trên cái Sài Gòn nữa, làm bắt chấp, rửa toilet, rồi bán quán nhậu, rồi làm quán nhậu bên đây mà gình mượn xe mà không có xe, phải đi chạy xe ôm cho mấy con bia rồi đó chị. Phải chạy xe ôm. Giờ cái chủ gặp chủ la, mày phục vụ cho tao mà mày làm đủ thứ chuyện hết trơn, mày mượn xe người ta lỡ may bị gì sao. Thì cũng gắng kìm phụ, rồi gắng dành dụm, lúc đó là được một số tiền. Rồi khi nào thì em mới thực hiện được ước mơ của mình? Lúc đó em làm được, dành dụm tiền em đi về làm ngực. Mà cái ngày em đi về á, bị người ta giật cái bị, mất hết nửa phần tiền. Trời ơi em la, em chạy giật cái theo. bóp tiền đó hả? Giật cái bị của em, mất điện thoại, mất sao không bỏ vô cái cốp xe? Em vừa mua ra mà nó canh sao hay. Tại vì vừa lấy tiền ra, tại vì mình chưa kịp để vô là nó giật rồi. Em đi xin 20 ngàn mà em xỉu lên xỉu xuống. Rồi xin được 20 ngàn đang làm giấy cam kết, chạy xe xin đổ xăng đi về quê. Bây giờ mới kể với ngoài. Rồi trong kéo dài 2 tháng trời ngoại mới đi hỏi tiền, rồi đi dây đặng đi làm ngực. Hai bà cháu dặn dụm lên Sài Gòn mà nhớ là đếm tiền lắm, tại vì số tiền mấy chục triệu đâu phải đối với ngoại em là một cái số tiền quá lớn. Rồi đi hỏi tiền nữa, hai bà cháu không có dám cởi ra. Tới giờ xong hết trơn mới nói thôi. Rồi đi phẫu thuật về làm ngực rồi quá mừng rồi. Em làm ngực xong rồi em cứ bắt đầu mình có cái suy nghĩ khác nữa. Mình thấy mình làm ngực xong rồi con người mình không có giống con người, mình nó kỳ, nó khác làm sao nữa. Tự nhiên ở trên là con gái mà ở dưới nó không giống con gái. Là muốn làm ở dưới tiếp. Và tiếp tục muốn làm ở dưới. Nhiều khi chị biết không, em soi gương ha, nhiều khi em muốn lấy cái dao em chặt cho rồi, tự mình chặt cho đúng mà mình ấy, mình cho mình đừng có cái đó. Mình thấy nó trong người mình là như cái gì đó nó cứ hành mình hoài, nó nhục nhã cơ thể mình. Rồi đâu em tiếp tục đi lên Sài Gòn, em làm khỏe xong em nói ngoài con lên Sài Gòn em làm, em cài bắt chập, cài ngày cài đêm. Thì em mới điện tới một bà chị dẫn dắt đi chuyển giới á, là đi làm ở dưới luôn. Dạ đi về ngoại đang chơi với mấy bà dì ở xóm thì nói ngoại ơi con đi Thái Lan ở ngoài. Ngoại giật mình, trời tiền đó mà đi Thái Lan trời. Rồi em mới đi bán vàng em, ngoại ơi tiền con, ngoại hết hồn. Ngoại nói số tiền quá trời lớn, sống tới từng tuổi này mà ngoại không có số tiền này ở đâu có, mà ngoại khóc quá trời khóc, run lắm mà khóc. Hai cháu bắt xe tối đi liền. Là hai bà cháu đi Thái Lan luôn. Ngoại gỡ gắm qua cho chị đó đưa đi là ngoại khóc nên khóc suốt. Cái lúc mà mình vô bàn mổ, cái mình lại muốn đi về. Không phải như Việt Nam mà người ta an ủi tinh thần của mình, mà đi qua đó vừa lên mình như là nói chung như một con heo. Người ta giãn hết cơ của mình ra, mà mình đang sững sờ gì không ai nói mình tiếng nào hết. Trấn an mình nó lại kia.
đưa mình lên là bắt đầu chùm mặt mình, cột chân, cột tay cột chân mà làm em nói chuyện em khủng khiếp, lột cột lẫn cản mà nó không nói cái gì, mà cái lúc mà em sợ nhất là cái lúc nó chùm cái tấm vải mình bình thường chùm lên như mình đã chết rồi mà nó giãn ở dưới mình ra, chịu không thể nào tưởng tượng, nó đau quá. Mở mắt ra mình nghĩ là mình chết rồi, em đau quá, nhìn lại cũng một phần cũng vui mà lúc đó nó hành quá, đau mình không quá. dám ăn, nghe lời bà chị dặn mà không dám ăn, nhìn đói tiếp tục. Sao dám ăn? Sợ ăn nó bị không ok, nó bị tiêu chảy này kia, Đúng nó rồi, bị đúng vết rồi. thương. Rồi chị biết không, rồi gán uống nước thôi. Ăn cháo được, ăn cháo Dạ. được. Mà ăn ít lắm, không dám ăn nhiều, mà người ta có tiền thì người ta mua đồ này kia ăn nghiêng, còn em không có tiền. Em nằm đó thì người ta nấu thì em ăn thôi. 6 ngày sau cái em yếu bắt đầu em suy sụp, tự nhiên cái đầu em sốt cao, cái đầu mình bị ép ngực, cái nước tiểu mình nó ngưng nữa, mà em đau em la lắm, em tiểu cũng không được, mà vết thương của em nó hành em nói chị à, em không thể tưởng tượng được. Em mới điện gấp rút về em hỏi thăm người này kia đặng em kiếm ngoại em, thì ngoại em bên đây xíu lên xíu xuống nghe tin em chị. Cái chị bên đây chỉ nói một câu em nhớ, bây giờ em bị gì có chết em ở đây em cũng đã là hình hài của con gái rồi, mà em điện về em sẽ kéo thêm ngoại em bị bệnh tim với lên máu gì, em như vậy làm ngu. Thì bắt đầu em tắt liên lạc với nhà em. Rồi mấy ngày sau em mới bình thường trở lại? Cũng không gọi là bình thường, nói chung cũng đỡ được chút xíu nào à. Nhưng mà đến ngày là phải về. Em đi về là cỡ nào cũng phải khỏe, mình tỏ vẻ khỏe, chứ mình không khỏe người ta lợi tiền gấp đôi cái đó nữa. Người ta bắt mình lợi không cho mình về, mà mình đâu còn tiền nữa đâu. Bắt đầu bao nhiêu ngày em xuất viện? Đúng 15 ngày. Trời ơi, 15 ngày là còn yếu lắm. Lên máy bay ngồi thiếu điều như là mình đang đi một cái thế giới khác, mình cố tình mình đàn áp, mình cãi lệnh trời để mình sống sót cuộc đời của mình. Đi về tới Việt Nam ở lời bên nhà bà chị từng đâu dám nói cho ngoại hay. Nên hôm nay mọi người nào mà muốn chuyển giới thì Khánh Chi cũng xin chia sẻ luôn, là mình phải 1 tháng, đúng 1 tháng thì mình hãy về. Tại vì mình về 2 tuần là mình sức khỏe mình rất là yếu và nó sẽ rất là dễ bị nhiễm trùng. Còn không có tiền thì gắng để dành tiền thêm một thời gian nữa, chứ như vậy rất là nguy hiểm. Đến đây là được bao nhiêu năm sau khi em phẫu thuật hết hoàn toàn cơ thể mình? Nói luôn là cũng mới đây à, cũng gần được năm mấy à. Mà bây giờ thì em có thấy mình khỏe hết chưa? Khỏe hẳn chưa? Cảm giác như bây giờ là ngày xưa thì một bao lúa em cũng có thể vác được, còn bây giờ là xương sóc em như là một con cấp bế vậy đó, kêu góp mà cảm giác là nó yếu đi rất là nhiều, không có chịu được nổi nữa. Câu chuyện hôm nay gắn liền với hình ảnh của bà ngoại rất là nhiều. Vậy anh Dạ. xin phép được mời ngoại ngồi lại để nói chuyện với bọn mình luôn. Dạ. Ủa, câu hỏi xuất hiện nữa Dạ, hả? hôm Dạ. nay. Và xin mời bà ngoại. Ngoại xúc động quá. Khổ dữ lắm con à, không có tả nổi. Gán rồi. Cái lúc mà mẹ nó bỏ nó thì ông ngoại ẩm trên tay, mà tiền bạc thì không có nuôi cháu á con. Ông ngoại mới bỏ cháu ở nhà lăn lóc vậy đó, ngoại mới lãnh công lúa đi cắt nuôi cháu. Mà cấp đó nó đau bệnh như không có mẹ, nó uống nước đường, nước cơm nữa đó con, cái nó bị ỉa chải đó, mà chiếu gì cũng không có đắp hết trơn. Cái người ta thấy gì người ta ở trên Tân Phú người ta xuống người ta xin. Cái ngoại nói đâu có cho được, đói thì đói chứ không có cho. Tới lớn lên thì ngoại bắt đầu ngoại mằng, thì xe nhang đồ này kia qua ngày qua bữa sống đó con. Mà cứ nói hoài con à, con là BD, con đi đâu á chúng quánh á, ngoại thấy người ta quánh chịu lên chịu xuống, nên con coi chừng, chúng không có thích con đâu. Người ta coi như con là thú vậy đó, chính quyền cũng không có xử. Con đừng có cái tánh tham, con không có được lường gạt của ai hết trơn. Với cái gì người ta gớt thì con đừng có nghĩ là con lượm lấy người ta khổ lắm nha con. Dạy cách mà nó đem tiền gì vậy đó con, nghĩ là nó trộm cắp của người ta không à, nó đi hỏi thật đó. Con nói đi con nói đi, con nói đi nghe con đừng có lấy của người ta như vậy. Ngoại không thích nghe, ngoại không thích, con không có ngoại, con không có tham, con không có tham ngoại ơi. Tới chừng nào mà ban đầu mổ vú thì hai bà cháu được 40.000, mà hai bà cháu gói phải
40 triệu mà hai bà cháu gói đi lên thành phố cho người ta giật. Rồi tới chừng nào mà hổ thật vú rồi đó, nó ra nó ôm ông ngoại ơi ngoại, ngoại ơi ngoại, mà ngoại khóc quá trời khóc. Hồi đó tới giờ đâu có ai mổ gì, sợ nó chết không à. Ngoại cho phép con hỏi là bây giờ khi mà thấy Trúc Ly thành một người con gái hoàn toàn như vậy, cái điều ngoại lo lắng cho cuộc sống của Trúc Ly nhất là gì ạ? Bây giờ ngoại lo lắng là chắc nó cũng không có sống được lâu, ngoại lo bao nhiêu vậy đó. Tại vì nó yếu quá yếu. Ăn uống thì trên này nó tiền nó mằng tháng thì chạy ra tiền này kia tháng 3-4 triệu. Nó nhịn ăn. Cái ước mơ về tương lai của em là gì? Cho em và cho cả bà của em nữa. Ước mơ tương lai của em là em cũng nói với ngoại em là có một cái nhà nhỏ thôi ở dưới quê, rồi đi về ở với ngoại, chứ rồi làm được em đang ham mở cái gì đó em bán rồi lai gai rồi sinh em bé về nuôi. Nhiều khi em cũng giái trong bụng là giái cho con kiếm tiền dư được mớ, thì có nhắm mắt chết thì cũng để lại cho ngoại được cái gì đó, chứ đừng có để mà người ta nói ngoại nhiều quá. Chị và Tuân cũng xin chúc em và ngoại có nhiều sức khỏe và chúc em gặp được nhiều may mắn trong cuộc sống, để cuộc sống em không còn buồn như thế này nữa. Nghe qua câu chuyện của em thực sự chị rất là xúc động. Dạ em cảm ơn anh chị. Cảm ơn ngoại, cảm ơn Trúc Ly đã đến với chương trình.